Dọn dẹp đồ, rửa đồ, xếp theo thứ tự ngăn nắp. Ở cái độ này chỉ cái sửa với trẻ thấy bởi vì người ta chỉ lướt qua người ta thấy đấy luận nó bảo ấy. Cầm ra đây, không ra quá nó đổ vào người.
vụn vụn. Gỡ ở kia như anh cố bò lên đây để hôm qua đổ bê tông, để xong đánh máy xuống thôi, không dám đi nữa. Cái giặt ở nhưng mà tú xếp máy đích tham khảo. Con này mà nó cứ cọc cạch cũng hơn là thuê đổ ngoé vào đấy, thế là nó bơi lên nhảy bắt đầu nó chui vào trong ống. Xếp lại với cái đá như vậy, chiều cho xe sang được cái tránh trượt tay trực tiếp vào đấy. Đó, ở tận đâu anh? Sao không đút vào túi quần đi họ đi tìm. Nếu mà lấy nhầm ống keo tiếp. Có việc gì để làm. Này nó cũng nhảy nhảy, nó không có lực. Bây giờ cái bọn mà anh hùng mạng là nó ngồi nó chuyên đi nhặt những cái video của mọi người là nó được hay ngược đấy. Được kiếm tiền rồi nó vẫn đấy mà. Anh gọi cẩu thì nếu mà cẩu cả sắt cả lên trên này lắp thì nó chưa biết là cái lượng sắt.
À câu dâu câu mỗi một tấm mất hai cái khoảng 70 phân. Thì còn uốn đan ý các thứ thì chắc là sau này nếu thiếu thì mình bổ sung bằng xe của mình sau. Cứ trở về đây trong lúc mà sợ mình chưa làm được bản quá độ nó lại để đây ấy. Dũng bảo không được an toàn lắm. Đeo chạy nó phải có kiểu không đâu lao vào vực luôn. Hôm đợt trước cả lên được. Xe thì chắc lắm. Không chở xong. Chuẩn bị
sao sợ chú ấy gửi về Em đứng tối hẳn ốm. lên chị sẽ nhấc cái chỗ này ra cho con. ốm rồi khổ. Sau này quay. Chết rồi rồi. Ô